Hey guys, so we're on another mission. So may pupuntahan kaming isang show and walang makakapigil sa amin kahit umuulan. So ito guys ang aking mga kasama. Hoy, what's up, what's up? What's up, what's up? What's up? Let's go! O yan, kahit umuulan guys ha. Rock and roll na to. Let's go puppet show. Para kaming mga puppet na ngayon, no? So kasi ang pupuntahan namin ay isang puppet show! Woo! Kami lang po yung gala dito, no? Walang lumalabas. Pero kami, siyempre, walang makakapigil sa Pinoy. Pinoy lang sa kalam. Ayan, no? Para mga basang sisiw, oh. Okay guys, we have arrived dun sa pupuntahan namin. So ito yon. Yan. Thang Water Puppet Theater. Since water puppet yung pupuntahan namin, kailangan basa ka ng tubig bago ka makarating. Di ba? So ito na yung mga bugoy. Yan. Basang-basa. So basang-basa sa ulan. So ito yung ano, ticket office. Ito si Jiro nandun. 6:30, right? So guys, this is the schedule. So yan. So akala ko puro Thursday kasi puro THU eh, oh. So Thank you. Where are you going to wait? Here? so meron siyang tatlong price. 200,000, 150, Where's that man? and 100,000. So, okay, we got our ticket. Okay guys, nandito na kami sa loob. Good evening, ladies and gentlemen. To start the show, we'd like you to enjoy the piece of music from the southern part of Vietnam, which is titled Lullaby, presented by one string harp artist, Do Loan.
Này bà con ơi, người ta câu biển câu xa đê, tôi này câu lấy lấy con ông cháu bà với bà con à. Ủa đấy bà, nó nhà tôi đâu rồi? Này, thế không ra mà trông cái đàn vịt đi chứ. Này ông ơi, À, gì thế hử bà? luôn cho cẩn thận kẻo con cáo không nó bắt hết vịt nhà mình đi ông à. Bây giờ bà cứ trông ở đây. Thế à, tôi lại đầu ao đằng kia, bà nói nhá. Trời ơi bà nó ơi. Làm gì là mình cũng làm này nó béo vậy. Ôi trời ơi, đùa với em bà ơi. Tôi đùa. Ôi trời ơi, sao em chim lây bắt. Ông ơi, ôi trời ơi. Còn câu bay rồi tươi dài chưa đi chưa xong.
Hanoi. Okay guys, tapos na. Anong masasabi nyo? Ikaw, ano masasabi mo? Makakanto ko yung dulo pero Makakanto. worth it naman. O ikaw, Jomar. Nakakaiyak yung kwento. ikaw, Dave. Ano naman? Ikaw lang. B. Ikaw, boss. Ano masasabi mo? Ayos naman. Ayos naman, no? Saya naman. Iyon yung alamat ng isang araw na itlog, no?
So isang araw, nakabuo agad ng bibi. Nandito kami outside. Ito. So may lake. So yan. Let me end this video na. So see you again next time. Bye bye.